Chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với Người kết nối. Thưa quý vị, Người kết nối và tuần trước chúng ta đã cùng gặp gỡ đương kim Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam Hờ Henie. Ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với là hành trình tiếp theo của Hờ Henie. Nhưng trước hết chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị ba người kết nối ngày hôm nay. Xin được giới thiệu diễn viên Cát Tường. Xuân đã về, xuân bóng mơ màng trong nắng vàng. Cho Tường đứng lên chút nha. Tường không phải mặc áo bà ba, Tường bận áo đầm. Còn bên đây thôi tụi em tự giới thiệu tụi em luôn. Tụi em là HH Vô Thường, em là Thanh Thảo. Còn bạn kế bên là Hoàng Rapper ạ. Chị Tường ơi, tuần trước thì chúng ta đã trò chuyện tại nhà của Hờ Henie cùng với là ba mẹ của Henie. Lúc đó thì Tường có hỏi là điều gì bây giờ là hiện tại sau khi em đậu Hoa hậu xong đó thì cái việc gì em chưa làm được. Hờ Hen có nói rằng là muốn được quay trở về nhà liền để xem là ở gia đình đón chào mình như thế nào, bà con chòm xóm đón chào mình như thế nào. Thì thôi bây giờ quý vị cứ thử xem coi là chương trình Người kết nối có làm được cái điều gì xung quanh cái điều ước của Hờ Hen hay không, coi đi rồi biết. Trời ơi. Wow, chúng ta sẽ cùng đến với quê hương Đắk Lắk của Hờ Henie để xem coi là cô nàng của chúng ta được chào đón như thế nào. Xin mời. Tập trước là câu chuyện đời thường của cô gái 18 tuổi bắt đầu đi vào Sài Gòn để chinh phục những ước mơ, xây dựng những ước mơ bằng niềm tin không điểm tựa. Nhưng chính từ những ước mơ luôn cháy bỏng, giờ đây cô gái Hờ Henie được mọi người gọi là Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam. Hãy cùng đồng hành với cô ấy trong chuyến hành trình về quê nào. Sao khóc vậy? Xã Cư Xuê vốn dĩ yên bình lặng lẽ thì hôm nay lại náo nhiệt lạ thường. Có gì lạ khi ai cũng sẵn sàng bỏ một ngày đồng áng để chào đón niềm tự hào của quê hương mình chứ. Lấy cồng chiên ra đánh nha. Lễ hội rồi. Các bạn chơi chung hay là họ hàng hay là sao? Là chị nhau ạ. Hồi xưa đi học cũng là nói chung ở trọ chung, cũng ăn chung ngủ chung. Cô là dòng họ với Hen ở trong buôn luôn. Hồi đó ở trọ là hoàn cảnh khó khăn lắm. Đi học thì hơi xa, xe cộ đi lại cũng khó khăn, lại phương tiện liên lạc cũng không có. Nói chung chủ yếu cả phòng chỉ có một phương tiện liên lạc thôi. Mình không nghĩ là Hờ Hen là như thế. Nhưng mà đến lúc mà người ta xướng tên Hờ Hen là lên thì mình quá là phấn khởi. Con có biết người Hen không? Dạ biết. Chị Hờ Hen biết từ chương trình Hoa hậu Hoàn vũ. Chứ chưa có gặp ở ngoài đúng không? Gặp rồi trời ơi. Gặp rồi trời. Đi chân không rồi mấy con.
xã Cư Xuê chưa bao giờ rộn ràng đến thế. Tiếng khèn, tiếng chiên nổi lên từ chiều đến tận khuya. Từng ánh mắt vẫn long lanh như chưa từng biết mệt khi ngọn lửa vẫn cứ cháy bừng. Đêm này có lẽ là một đêm dài lắm. Ban nhạc cao su, ban nhạc cà phê, ban nhạc riêng thêm. Chị muốn nói đôi điều để các em cố gắng, và nhất là các em học sinh lớp 12. Năm nay là năm cuối các bạn có mặt ở trên trường. Chị muốn chia sẻ rằng các bạn hãy theo đuổi đam mê của mình, lựa chọn một cái ngành nghề phù hợp nhất với mình. Khi mà các bạn đã đủ đam mê với cái ngành của mình thì các bạn sẽ nỗ lực hết mình để có thể hoàn thành tốt phần mình đã lựa chọn. Chào anh, em tên là Văn Thị Anh Thảo, học sinh lớp 12A2, trường trung học phổ thông Lê Hữu Trác. Dạ, em tên là Lê Thị Lệ Thủy, học sinh lớp 12A8, trường trung học phổ thông Lê Hữu Trác ạ. Sân khấu điện ảnh thì em không nghĩ là mình sẽ vô được trường đó, nhưng mà sau khi thấy chị Hờ Hen đăng hoan thì em nghĩ là chị luôn nói là phải luôn có ước mơ, cho nên là em đã bùng dậy và nuôi lại ước mơ của mình. Và chị tin chắc rằng là như thầy Cảnh là người nói với chị rằng trên bước đường thành công không có dấu chân của người lính. Thầy nói với chị liên tục 3 năm và cái điều đấy luôn đi theo chị trong cuộc sống của chị. Ngày hôm nay có một lời cảm ơn đến thầy Cảnh. Dạ, em thần tượng của chị một điểm là chị rất là tự tin và rất dám thực hiện ước mơ của mình. Chị là một người dám nghĩ, dám làm, dám ước mơ và dám thực hiện. Hờ Hen của chúng ta tâm sự đang rất thích xe cày và ngửi mùi khói của xe cày ạ. Thưa quý vị, chúng ta vừa theo dõi câu chuyện về Hờ Hen đã quay trở về quê hương của mình. Có thể nói rằng Hờ Hen là một cô gái dân tộc đã truyền cảm hứng cho những người con ED, đặc biệt là những cô gái ED, để truyền đi một thông điệp rằng phải luôn phấn đấu, nỗ lực tự tin trong cuộc sống, hãy thực hiện những ước mơ của cuộc đời mình. Khi mà Nguyễn Khang nghe được cái câu chuyện đó và được theo dõi những gì Hờ Hen làm thì Nguyễn Khang thấy là đây là một ý rất hay, bởi vì hầu như những cô gái dân tộc ED thì sau khi là học xong cấp 3 thì đều được gia đình là thúc phải lấy chồng sớm, và Hờ Hen đã vượt qua cái sức ép đó từ phía gia đình để mà chứng minh được rằng con làm được, và cuối cùng cô đã lên ngôi vị cao nhất. Hờ Hen đã dùng cái số tiền của mình có được khi đăng quang để mà gửi những cái phần học bổng hỗ trợ cho các em để tiếp bước đến trường. Thông thường thì khi mà những cô gái mà đăng quang hoa hậu, thông thường thì họ sẽ trích một phần tiền làm từ thiện thôi, chứ không phải là tất cả toàn bộ luôn đó. Điều quan trọng là họ sẽ dùng cái số tiền đó để gửi lời cảm ơn đến ekip đã hỗ trợ mình, cũng như là gửi biếu ba mẹ. Nhưng mà Hờ Hen thì lại khác, cô dành toàn bộ số tiền của mình để dành cho cái quỹ học bổng và hầu như không giữ lại cho mình một đồng nào cả. Nhưng mà sau khi trả hết nợ, như là nợ tiền mua giày chẳng hạn, là cô cũng trả rồi. Hình ảnh mà Hờ Hen đi trên chiếc xe công nông nó đáng yêu quá đúng không ạ? Không những như vậy mà anh mang đôi dép Lào á. Đúng rồi đó. Ở trong cái đêm lửa bập bùng á, nàng mang cái đôi dép Lào rồi cùng múa chung với mấy bạn gái. Nhưng mà ở Hờ Hen á, tuy rằng là nó rất là mộc mạc, nhưng mà mình luôn thấy nó toát lên một cái thần sắc rất là hay. Nhưng mà em đang có một cái thắc mắc là lúc nãy ở trên trường á là có một cái lúc mà nàng đang phát biểu á, thì không hiểu tại sao mà thầy giáo lại tặng một cái xe công nông đồ chơi mà nó chạy tới để có mấy cái hoa hồng ở trên đó. Cái đó là ở quê hương của Hờ Hen, hầu hết người dân đều làm công việc là thu hoạch cà phê, cho nên là cái chiếc xe công nông nó gắn liền với lại cuộc đời của rất là nhiều người dân ở đây. Đón hoa hậu bằng xe công nông là một chuyện, tặng cho hoa hậu một xe công nông đồ chơi mà trên đó có một cái cành hoa hồng. Nhưng muốn nhắc nhở Hờ Hen nói rằng là dù cho có là hoa hậu đi nữa thì cô vẫn luôn phải nhớ về quê hương của mình và nhớ về buôn làng, sống thật là chân thật, gần gũi. Và Nguyễn Khang nghĩ là cái điều này nó sẽ giúp cho Hờ Hen có thể tồn tại được lâu trong showbiz. Có thể nói là một nơi mà có rất là nhiều cái gọi là cái cám dỗ. Dễ thương ha, xe được điều khiển chạy tới ngay chân Hờ Hen và cúi xuống cầm cái hoa hồng ngay lên cả từ mọi chiếc người xe để công nông. những cái nụ cười của cổ cũng rất là tự nhiên và sảng khoái, chứ không có cái gì gọi là nó rất là thoải mái. Và chính những cái sự mộc mạc đó thì tôi mới hiểu tại sao tất cả mọi người đều yêu quý cô hoa hậu này.
2 ngày thấm thoát trôi qua thật nhanh, nhưng đọng lại đó là những câu chuyện vô cùng chậm. Vừa xuống sân bay, niềm hạnh phúc vỡ òa. Về trường cũ để thấy bóng dáng mình còn đâu đó. Mới họp mặt buôn làng để chia sẻ niềm tự hào và muôn vàn cảm hứng. Bấy nhiêu thôi thời gian cho hành trình về quê cũng đã cạn dần. Có lẽ cô sẽ dành chút ít thời gian còn lại cho ngôi nhà nhỏ của mình. Xin chào tất cả mọi người. Ngày hôm nay là cái ngày mà Hen được về nhà. Hen đã dành rất nhiều thời gian cho báo chí, dành nhiều thời gian cho các anh chị truyền thông, cho khán giả. Nhưng mà ngày hôm nay là cái ngày đầu tiên được ngồi với mẹ. Và ngày hôm nay thì Hen cũng ngồi đây chuẩn bị ăn tối. Thì mẹ và dì của Hen sẽ ngồi đây cùng nấu bữa ăn tối cho gia đình. Bây giờ Hen này làm mần chi lẹ vịt bẻ lại nạ xay tục giam. Bây giờ Hen này nên cái sốc có hợp này thì rất như tục rồi. Mẹ bảo là đây là cái món ngày xưa mà mẹ hay làm. Tức là mỗi lần mà đi làm rẫy về rất là mệt mỏi và hay lấy hái lá mì ở ngoài hàng rào. Và món lá mì thì làm nấu với cá là ngon nhất, cá khô nhất. Đây vò như vậy thì nó sẽ thấm gia vị ngon hơn. Và nếu mà bạn vò không kỹ ấy, thì cái vị nó sẽ không đậm đà. Ngày xưa ấy, lúc mà Hen còn nhỏ thì mẹ Hen còn sức khỏe ấy, thì mẹ Hen đang hay đi làm. Và để Hen trông 2 đứa em trai của mình, thì những cái lần mà đi làm như vậy là Hen phải ở nhà nấu cơm cho mọi người đi làm. Hen chế nhiều món và tự học nhiều món. Hen còn nhớ một lần Hen nấu cái món gì nhỉ? Cái lá bồ ngót, đúng rồi, món bồ ngót. Thì món bồ ngót là bây giờ kiểu như sau cái ngày hôm đấy thì mới biết là chỉ cần thả nước xuống rồi mình vớt xuống là nó đã chín rồi. Ngày hôm đấy Hen để nó sôi chín nhừ ra luôn, ăn đáng nhất, ăn rất là khó chịu, nghe cái mùi nông của lá bồ ngót. Hen nói chung là tuổi thơ của Hen cũng tự chế nhiều món lắm. Đã xong rồi nha các bạn. Mỹ chắc băng mẹ giảm tục phần tôi cũng băng làแบบlàng hạt này con ngọc lại rọa lù còn tụm băng Mẹ bảo là ngày xưa lúc mà em còn nhỏ nấu món gì mẹ cũng ăn hết, nhưng mà bây giờ mẹ không khỏe nữa nên là những cái món ví dụ như món lá mì như vậy thì mẹ không ăn được. Nhưng mà khi mà Hen về Sài Gòn thì Hen biết là có vài món là có thể nấu mà mẹ ăn tốt cho sức khỏe thì Hen nấu. Mẹ ada bang mà gửi xịt đàm đó có tục bakery dốc để bằng mẹ bảo được ngon. Hen ở Sài Gòn khoảng 7 năm, Hen chỉ nấu ăn những cái món chẳng hạn như là cà ri gà hay cà ri á, những cái món mà ở Sài Gòn mà Hen cảm thấy Hen ăn ngon mà mình nấu cho gia đình thì Hen sẽ là người tự nấu. Nhưng mà những món thường ngày thì mẹ vẫn là người nấu chính. Hen sẽ đi rẫy, thường hay đi rẫy với dì nhiều hơn. Ô, còn lầu mạng rộm ai? rọa phở ra thằng hội cái chợ này. Mẹ bảo là Hen là một người đi làm mà không sợ bẩn. Tức là khi mà đi làm ruộng á, mọi người ta chỉ bẩn ở ngay cái khúc người trở xuống thôi. Còn Hen là bẩn từ trên xuống dưới, bẩn hết nguyên cả người. Về giống như đi tắm bùn đấy. Một cái lọ lăn lụa còn là hành cơ còn là nạp đấy này. Còn nè nó được làm một lụa hơi. Đấy, bắt đầu rồi đấy. Ăn to Mình hiểu. Mẹ bảo là mình cũng là con gái nên phải sạch sẽ, phải gọn gàng. Mặc dù là đi làm ruộng thì anh có tưởng tượng, mọi người có tưởng tượng là khi mà đi làm ruộng ấy, khi mà Hen mệt đó, người ta sẽ gọi là đứng ở cái tư thế bình thường, còn Hen là ngồi ịt xuống như vậy thì nó sẽ dơ hết. Ở bàn sau thì mẹ hay luôn nhắc, mỗi lần mà khi thấy Hen đi về mà thấy bẩn như thế thì mẹ hay nhắc. Mấy với lầu anh này mà tụ bài tụ uống xin mình này. Xì tẩy tẩy đấy. Đâu hay lâu nè, còn mà đứt sập y tụ uống là xin mình tụi ta ăn coi tụ uống như lâu.
Tại tôi phải ôm cái mà bỏ sang này ô. Cái hối hận mà để về cái được. Còn có hối hận. Em hỏi mẹ là mẹ thấy như thế nào khi mà ngày xưa bắt con lấy chồng, mẹ bảo là nếu mà con mà lấy chồng chắc con không có được như ngày hôm nay. Mẹ cũng cảm thấy hối hận vì nói con đi lấy chồng. Mẹ Hen rất là đáng yêu. Tại vì câu lại tục cái chẳng tục ủng vợ mị điệt để nằm cào thôn là nè để lem mà ủng còn lại. Mẹ bảo là nhà thì có gì cũng không lấy chồng, cũng ở với mẹ. Rồi con gái sợ lớn lấy chồng kiểu giống như gì ấy, khoảng tầm 20 mấy là bảo ế rồi, chắc không ai thì muốn thương nữa. Nên là độ tuổi mà thiếu niên là bắt đầu hối thúc. Thực sự là đây là cái lần về mà Hen thấy là Hen cảm thấy mình tự hào nhất. Tự hào ở đây là mình đã mang được cái sự tự hào đến cho dân tộc của mình. Lần đầu tiên mà có Hoa hậu Hoàn Vũ Việt Nam lại có người về. Khi mà Hen đi ra tỉnh hay là ra huyện, không phải là những người mà ở trong chỗ Hen thì họ gặp họ vẫn nhận ra Hen. Họ nói rằng cái ria họ ai ơ cái cái mày này ai. Họ nói rằng là cố gắng lên nhé con đã mang sự tự hào đến cho quê hương, cho dân tộc của mình. Con cố gắng lên, cảm thấy rất là được khích lệ. Giống như Hen nói ngay từ đầu là không phải mình thi về chính bản thân của mình, mà mình thi về cả dân tộc của mình. Sẽ cả thảo trai cơ. Dạ ô gửi cho một nè, chị chàng ấy nói nè pha lên nè, gì là tô bạo lô triệu là gì? Chỉ cái này. Bởi ra trừ mà ai là trừ, là mình le cho cái này. Mẹ luôn nhắc Hen về tiền thưởng, thì Hen bảo là con sẽ chia sẻ thêm cho mẹ lần sau. Tại vì có những cái mà chưa hoàn thành, tức là có những cái mà chưa sắp xếp được phải như thế nào. Mẹ bảo là phải chia thêm cho xã. Tại vì xã của Hen nói rằng là sẽ mang muốn cái tiền, tức là muốn một ít cái tiền thưởng của mình có cái gì đấy kỷ niệm cho cái buôn làng, cho cái xã của mình. Họ bảo là có thể là sẽ bắt đèn điện đường, có thể là sẽ xây một đoạn đường nhỏ để kỷ niệm cho Hen. Thì Hen bảo là Hen đã chia hết 140 triệu rồi. Em muốn là để mẹ hay bắt anh gì phải cái răng. Thấy là nguồn tập bộ buồn. Hen hỏi mẹ là mẹ có buồn khi mà con chia hết tất cả số tiền đấy cho cộng đồng không? Mẹ bảo không, mẹ không buồn đâu. Vì cái đấy là những điều mà con đã hứa thì con phải làm. Ăn rồi mẹ bắt này. Đàn bật nó đang là bừng ngon. Còn họa còn ba khen ngon. Con đây này mà. Còn bệ nấu dầm tròn. Má có tục họ bị tục thì đợi cho họ. Thì con nấu ngon hơn mẹ. Đã mì. Không, mẹ thì nấu thường xuyên, chắc là quen vị. Con gái thì lâu lâu mới về nên ba thoải mái. Tại vì bà xã thì nấu này bà xã không liếm. Tại vì không thử lại liếm. Tại vì con nó nấu ở đây thì ớt đồ ăn mới ngon. Hen nó về đó nó dạ cả đắng này, mình nói dạ nó nói Hen dạ thì đã biết ngon còn đúng với bố anh được, còn mấy đứa kia nó dạ thì nó hay làm. Cái vị của ba với Hen thứ nhất là đắng cay, hai là ba và Hen đều thích ăn cái vị đấy. Ngày xưa á, nhưng mà lúc mà về á, ít khi nào mà bố con có thể gặp nhau. Tại vì ba hay đi làm thuê trưa hay tối sáng. Em còn nhớ một đợt là năm em học lớp 12 á, thì sáng sớm 5 giờ sáng là ba đã đi rồi, và khoảng tầm 7 giờ tối thì ba mới về. Đi làm thuê
bỏ hết cả thời gian chỉ ở trong cái chỗ làm thôi, nên là rất là ít thời gian để nói chuyện với ba mẹ, với ba. Nên con cũng, bố cũng nhớ con cũng nhớ bố. Sinh ngày thì chẳng cầu rồi tận nạp. Em hỏi bố mẹ là bố mẹ sẽ muốn con như thế nào trong tương lai. Nang bro lại tôi vậy cái rằng tôi rằng căn là thọc cái là cái lại lên thọ làนั่นก็แปลงว่าแปลย้อนกัดบ้านแล้วแปลย้อนแปลเด่นกันมันนุ่มกัดเกาะตัดโลนถ้าเราbiết tôi sẽ ngộ ngặt tiếng chân tớ cái blue tôi không nhớ đâm bên ông màu mại quay này sẽ tôi kịch lên nè chị chẳng có rười đầy đi chẳng tên nục ấy nào tên nục trẻ lại thao cái rêu chẳng ấy thao lui này tầng này lòng nạp thì nhập pro Arab brai cái mình pro Arab yuan brai cái sẽ cái tật lon đây này lòng cái nâng pro cái sẽ lại hiệu bát buồn sang brai sẽ tật lon đây mọc lại nè còn nó bị cào chặt lập lệnh chặt năn cái thao lon le rồi đấy phải bảo là con phải luôn cố gắng trong những ngày sắp tới, hãy cố gắng giống như ngày xưa mà con đã từng cố gắng. Trong cái lúc khi con cố gắng như nào thì sắp tới con phải cố gắng hơn nữa. Và cái điều quan trọng đấy là cái cách đối nhân xử thế, tức là đừng có nghĩ mình là hoa hậu mà mình ít tiếp xúc, hay là mình sang chảnh, hay là mình không tiếp xúc với người lạ. Hãy như mọi khi thân thiện, chào hỏi những người lớn khi mà gặp những người lớn ở trong buôn. Đấy là điều mẹ muốn. Câu chuyện của cô Hoa hậu với nụ cười hiền lành, chân chất vừa khép lại. Đó là sự khát khao, đó là ước mơ, là sức sống mãnh liệt để chinh phục những chặng đường. Phía trước còn dài lắm, cô sẽ tiếp tục nuôi dưỡng hoài bão của mình. Và tất nhiên mẹ cô vẫn sẽ luôn dõi theo bước chân của cô, vẫn đốt lên ngọn lửa để tiếp thêm sức mạnh cho cô. Còn người đàn ông ít nói kia sẽ vẫn tiếp tục cày bừa. Chiếc xe cày vẫn chạy và vẫn thổi lên làn khói đen thơm lừng như cái cách cô cảm nhận. Tường làm người kết nối cho Hờ Hen thì Tường có một cái điều mà Tường cứ suy nghĩ hoài á. Mỗi lần nhìn sang mẹ, ba mẹ của Hờ Hen, đặc biệt là mẹ Hờ Hen, nó Tường tự nhiên cảm thấy có một cái cảm giác trong người, một cảm xúc nó lạ lắm. Sao mà một người phụ nữ khắc khổ mà dùng cái từ xin lỗi là quê mùa, ít nói nữa, như vậy mà có thể sinh ra dạy dỗ mà giáo dục một đứa con gái có một cái tính cách nó rất là đặc biệt, rồi cuối cùng đứa con gái buôn làng đó trở thành một hoa hậu. Tự nhiên mình ngưỡng mộ cái người phụ nữ lầm lũi đen mà đầu tóc thì dùng cái từ nó rối chứ nó không thẳng nữa. Nhưng mà em có cảm giác là đối với mẹ của Hờ Hen thì bà vẫn không phải là hoàn toàn với cái niềm vui đó, bà vẫn có một cái gì đó nó rất là khắc khoải và đang lo lắng cho con gái. Bà cứ nghĩ rằng là với cái thành công này rồi đây thì con sẽ sống như thế nào. Vốn dĩ là ba mẹ của Hờ Hen không hề biết là Hờ Hen đã đăng ký đi thi Hoa hậu Hoàn Vũ, và chỉ tới khi mà con của mình được xướng lên với ngôi vị cao nhất thì ba mẹ của Hờ Hen cũng không hề biết, mà nghĩ đây đó là giải đặc biệt. Cho nên là ông bà cũng rất là lo, không biết là con mình sẽ đối diện với cái ngày dài đó sẽ như thế nào. Mẹ cô đang căn dặn cô một cái cách đối nhân xử thế, và đặc biệt là khi bắt đầu bước vào một cái thế giới rộng lớn hơn, nhiều cạm bẫy hơn thì phải sống như thế nào. Hiện tại bây giờ chắc hẳn là bác cũng đang rất là trăn trở nhiều điều cho cô con gái. Thật ra Hờ Hen có chia sẻ là em muốn sau này khi lấy chồng cũng vậy, là em cũng sẽ là một người phụ nữ của gia đình. Có nghĩa là vẫn lui về. Thì bây giờ tung tăng là cứ tung tăng thoải mái để thỏa cái ước mơ đi. Nhưng khi lập gia đình là vẫn muốn là một cái mẫu người truyền thống của gia đình. Giống như mẹ đó, y như mẹ đó. Hay đúng quá. Rồi.
Cô này cổ rất là cá tính, nhưng mà cổ luôn cảm nhận được hết tất cả những cái gì mà cha mẹ đã cam chịu để dành cho cổ ngày hôm nay. Khang biết không, khi mà xem những cái đoạn clip á, đặc biệt là những cái lúc mà chiếu cận vào gương mặt của Hờ Hen á, anh chàng này ngồi kế bên chỉ duy nhất một câu: đẹp quá chị ơi. Đó, đẹp mà quá. rõ ràng là Hờ Hen rất nổi bật trong gái làng. Nhưng mà em ấn tượng nhất là gương mặt mộc của Hờ Hen ở gian bếp của nhà mình, và chỉ có người kết nối mới khai thác được những hình ảnh này mà thôi. Mà cô ấy vẫn rất đẹp, rất là bình dị, rất là dễ thương. Cái lúc đó cho thấy được cái góc cạnh của Hờ Hen rất là đẹp đúng không? Nó giản dị, nó nhìn giống nghiêng nghiêng giống như cái góc cạnh của khuôn mặt em đó. Cũng gần giống em đó, cũng 2 với 10 đó cơ. Hoàng ngồi ở nhà thì mọi người ngoài gương mặt mộc là mọi người có thấy cái dáng ngồi không? Mình nhìn mình mắc cười, mình nói trời ơi coi hoa hậu mà ngồi kìa. Nhưng mình thấy nó gần gũi. Nam tính. Vì cổ cao quá, cổ ngồi bó gối xuống mà hai đầu gối lên tới chứ. Cổ cái quá cao. Mình thấy cái hình ảnh mình mắc cười mà mình cảm thấy rất là xúc động và rất là dễ thương, rất là mộc mạc. Hờ Hen đã gợi lại cho khán giả xem truyền hình, và đặc biệt là trước tiên là các anh chị ở đây á, là cái cảm giác mà khi mà trở về với cái quê hương, cái nơi chôn nhau cắt rốn của mình, tự nhiên là mình xả vai, gọi đúng là mình xả vai luôn, không còn xiêm áo lộng lẫy gì cả. Mình chỉ là một người con, một đứa con gái của mẹ, một người con của núi rừng, rồi cứ như thế mà mình cứ bình dị để bày tỏ. Thưa quý vị, nếu quý vị muốn theo dõi chương trình Người Kết Nối của chúng tôi thì đừng quên đồng hành với chúng tôi vào những khung giờ phát sóng quen thuộc, và đặc biệt là gửi cho chúng tôi những cái góp ý của quý vị đến địa chỉ email nguikết-nối@mcv.com.vn, cũng như quý vị click like trên trang fanpage Người Kết Nối nha. Quý vị cũng có thể theo dõi chương trình trên kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV, và đừng quên nhấn subscribe nha quý vị. Và thưa quý vị, chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào khung giờ định kỳ 22 giờ 45 phút hàng tuần vào ngày thứ Tư trên kênh HTV7. Và số hotline của chúng tôi đó chính là 0919 435 550, luôn sẵn sàng chờ đón quý vị. Và một lần nữa cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình này. Chúng tôi xin nói lời chào tạm biệt. Một lần nữa, diễn viên Cát Tường, MC Thanh Thảo, MC Hoàng Rapper và người dẫn chương trình Q nhất của Người Kết Nối xin kính chào và hẹn gặp lại. Muốn hẹn gặp lại liền tức khắc.